Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Video Channel. Với sự phát triển vũ bão của loài người, muốn cho cuộc sống của chúng ta ngày càng trở nên tốt đẹp hơn, nhưng song hành cùng nó là sự giận dữ của mẹ thiên nhiên ngày càng trở nên rõ rệt. Một trong số đó là hiện tượng băng tan và dần dần biến mất trên trái đất. Hãy thử tưởng tượng điều này, vào một ngày không còn quá nắng, cũng chẳng có mưa, nhiệt độ man mát, trời bóng đổ khá là âm u, bỗng nhiên có một con zombie đi dạo trên đường, rồi chúng đông dần lên, bạn hoảng hồn, cứ tưởng như mình đang xem phim 6D. Ôi không, chả ai muốn điều đó tiếp tục diễn ra đâu. Có những hậu quả còn khủng khiếp hơn thế nếu băng trên trái đất tan hết. Đầu tiên, băng tan sẽ làm hồi sinh các căn bệnh từ thời xa xưa. Virus hay quái vật 30.000 tuổi từng giết nhiều voi ma mút và làm tuyệt chủng loài người lên đàn át. Và một loài người khác ở thời cổ đại, dĩ nhiên không phải tổ tiên của chúng ta, nếu không làm gì còn bạn và tôi ở đây. Giáo sư tại Đại học Pháp cho biết ông đã hồi sinh và phân tích thành công virus Cerberus cổ đại, một quái vật nhỏ nhưng cực kỳ đáng sợ được nhóm của ông mang về từ vùng băng giá từ vài năm trước. Nhiều loài virus nguy hiểm phát triển ngoài tầm kiểm soát của chúng ta, có những loài còn chẳng cần đến loài người đánh thức. Tôi hy vọng chúng cứ mãi ngủ sâu trong tảng băng chìm. Số 2, các khí độc đột nhiên xuất hiện. Lớp băng vĩnh cửu mà trước kia chúng ta nghĩ rằng chúng không tan, đang tan dần và hé lộ những bí mật ẩn giấu. Từ các hóa thạch cổ, lượng khí thải carbon và metan khổng lồ hơn 1 triệu tấn thủy ngân độc hại, càng làm đẩy nhanh tiến trình biến đổi khí hậu toàn cầu. Nhiều hồ trong số này là sủi bọt khí methanol. Vì các vi khuẩn đột nhiên có được đại tiệc chất hữu cơ từ xa xưa để đánh chén ngon lành, giúp chúng phát triển hơn, qua đó giải phóng khí methanol và các sản phẩm phụ. Hãy cẩn thận những cái hố, nhìn trong như bồn nước nóng vậy, có rất nhiều bong bóng khí, đó là khí cực độc và nhiều vi khuẩn có thể gây nguy hiểm. Đó là điều rất đáng lo ngại đối với động vật hoang dã, con người và ngành công nghiệp đánh bắt cá trên biển. Điều số 3 là phát hiện bí mật về căn cứ hạt nhân ngầm dưới băng. Các căn cứ bí mật của Mỹ từ thời chiến tranh lạnh nằm sâu dưới lớp băng giá ở vùng Greenland, nguy cơ lộ diện và gây ô nhiễm môi trường tại Bắc Cực. Khu trại đặc biệt dưới băng này được xem là một thành phố thu nhỏ vì có đầy đủ nhà thờ, bệnh viện và tiệm cắt tóc, vân vân. Các chuyên gia lúc đó thì tin rằng toàn bộ cơ sở hạ tầng chất thải còn lại trong Canterbury sẽ mãi được chôn vùi dưới lớp băng do tuyết liên tục rơi. Thế nhưng không ai biết trước được điều gì sẽ xảy ra. Khi băng tan chảy, toàn bộ hóa chất, chất hóa học, phóng xạ độc hại bên trong thành phố sẽ bị cuốn trôi ra biển, đại dương, gây hiểm họa khôn lường cho con người, động, thực vật và phá hủy hệ sinh thái tự nhiên. Băng tan có nhấn chìm cả thế giới không? Mực nước biển sẽ dâng lên, tỷ lệ đất liền chiếm 30% bề mặt trái đất, còn lại nước biển chiếm 70% như bạn đã biết. Khi băng trên hành tinh này bị tan chảy do biến đổi khí hậu thì mực nước biển sẽ tăng lên khoảng 65 mét. Tác động này sẽ gây nhấn chìm nhiều thành phố ven biển. Ngoài ra, mực nước biển dâng cao sẽ làm cho nước biển xâm nhập vào nội địa, dẫn đến hiện tượng nhiễm mặn, thiếu nước ngọt cho sinh hoạt. Có thể chúng ta sẽ sống sót vì nước không nhấn chìm hết tất cả, mà chúng ta sẽ chết vì tình hình dịch bệnh, thiên tai, biến đổi khí hậu, ô nhiễm môi trường, hiện tượng sạt lở đất, lũ lụt đang xảy ra nhiều trong những năm gần đây. Ước tính có đến 800 triệu người sẽ bị đe dọa sinh kế và mạng sống khi các đỉnh núi ở châu Á như dạng Himalaya tan băng. Đồng bằng sông Cửu Long, nơi cư trú của 25 triệu người dân Việt Nam, cũng chịu chung số phận. Vì sao băng lại quan trọng trong môi trường tự nhiên đến như vậy? Các núi lửa băng và sông băng cung cấp và lưu trữ gần 70% lượng nước ngọt trên toàn cầu, cân bằng nhiệt độ trái đất. Như một hệ thống điều hòa của trái đất, các núi lửa băng giúp phản lại 80% bức xạ mặt trời. Điều này giúp làm chậm lại quá trình nóng lên toàn cầu. Duy trì hệ sinh thái động thực vật đa dạng là nơi sinh sống của 19 loài chim, 16 loài động vật như hải cẩu, gấu, Bắc Cực, vân vân. Giải pháp là gì đây? Mọi thứ đang thay đổi rất nhanh và theo cách mà các nhà khoa học, nhà nghiên cứu thậm chí còn chưa dự đoán tới. Theo thống kê, mỗi năm trái đất mất khoảng 0,8 nghìn tỷ tấn băng và tốc độ này có lẽ sẽ không dừng lại. Tại Greenland và Nam Cực, lượng băng tan đang nhanh hơn gấp 6 lần so với những năm 1990. Chúng ta cần giữ lại càng nhiều băng vĩnh cửu càng tốt và chúng ta cần kiểm soát được tốt nhất có thể. Bắc Cực và Nam Cực phụ thuộc vào điều đó và chúng ta cần được sống sót. Chính vì thế chúng ta hãy cùng nhau chung tay bảo vệ sự trong lành của trái đất, cũng là bảo vệ sự sống của chính mình và nhân loại. Giảm sử dụng các nhiên liệu hóa thạch thông qua chuyển đổi sử dụng sang các dạng năng lượng tái tạo, năng lượng mặt trời, gió, thủy điện, vân vân. Chúng ta có thể làm những việc nhỏ như là không xả rác bừa bãi, ít sử dụng túi ni lông hơn, sử dụng các đồ tái chế bằng sản phẩm sạch, sáng tạo, an toàn. Trồng thật nhiều cây xanh, hay các nhà máy cũng cần phải xử lý chất thải để giảm thiểu chất thải trước khi đưa ra ngoài môi trường. Cảm ơn các bạn đã đón xem và ủng hộ mình. Hãy ấn đăng ký và ấn thích để xem thêm những điều tuyệt vời khác. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt.